chào quý vị và để chúc mừng cho cô một lần. Cách thi hát bài này thì hơi buồn nhưng mà chị vẫn chúc em nhiều may mắn và hạnh phúc bên người em yêu. Mộng lành nhé. Và hãy đăng ơi lên định mệnh với ca thi huệ. Thank you.
chị đã nói